Cái sự kiện mà đã đưa Aki đến cái việc tư vấn đó chính là hồi năm Aki học lớp 9 thì có thích một bạn cùng trường. Nhưng mà do cái chuyện đó thì mọi người biết cho nên là bị cô lập, và lúc đó thì tìm đến những thông tin trên những cái tờ báo như báo Phụ Nữ, báo Tuổi Trẻ này nọ, rồi mới gọi điện đến tổng đài tư vấn. Thì lúc đó là đã có nhận được cái sự tư vấn từ bên phía nhật báo. Sự kiện mà đưa mình đến với công việc tư vấn đó là vào cách đây khoảng 4 năm, khi mà mình bị mẹ mình phát hiện. Và sau đó thì mẹ mình đã đi kiếm rất là nhiều một số các tư vấn, trung tâm tư vấn và dẫn mình tới đó. Đó là vào lúc năm 16 tuổi á, khi mà bố mẹ Long vô tình phát hiện được Long là người đồng tính, thì bố mẹ Long đã có một vài biện pháp là nhốt Long ở nhà và cấm Long đi bất cứ đâu ngoại trừ việc đi học ra. Thì trong một lúc tình cờ Long cầm được một tờ báo, Long không nhớ là Tuổi Trẻ hay là Thanh Niên gì đó, thì ở trên đó có một cái số điện thoại, thì số điện thoại đó nó là tư vấn tâm lý. Thì Long đã tìm đến cái số điện thoại đó. Trước khi mà đến với tư vấn thì Aki chỉ có duy nhất một cái hy vọng là ở đó người ta sẽ giải thích cho mình là thực sự Aki là ai, và cái xu hướng lúc đó, những cái chuyện tình cảm như đó là như thế nào, và có cái cách nào để mà có thể khiến mình là vượt qua khỏi cái cảm giác mà lúc đó là bị cô lập, rất là buồn và rất là sợ. Là đó là những cái gì mà mong muốn. Thật sự ra trước lúc gọi điện thì Long chỉ mong đợi là họ có thể giúp cho Long cảm thấy thoải mái hơn và giúp cho mình có thêm một cái gì đó gọi là dũng khí để có thể đối diện được với nhiều thứ. Cái cảm giác của mình trước khi bước vào tư vấn đó chính là cảm giác hồi hộp, lo lắng, bởi vì mình không biết là người tư vấn người ta sẽ hỏi mình những cái gì, mà mình cũng không biết là cái kiến thức người ta tới đâu. Thì mình cũng rất là mong đợi là người tư vấn viên sẽ hiểu cho mình và giải đáp thắc mắc để mà có thể giải thích cho mẹ mình về người đồng tính là như thế nào. Trong cái cuộc điện thoại đó thì người nhân viên tư vấn có nói với em là không ai trên thế giới này được chọn giới tính của mình, và cái đáng quý nhất là em sống đúng với bản thân của mình, con người của mình. Thì chính cái câu nói cái đáng quý nhất thì em nên sống với chính bản thân của mình đã tạo cho em cái dũng khí để có thể đối mặt được với mọi chuyện, và cả việc tạo cho em cái dũng khí để có thể nói chuyện một cách thẳng thắn với bố mẹ. Nhưng mà sau khi tư vấn xong thì cái kết quả tư vấn cũng là mình có một chút thất vọng, bởi vì mình còn nhớ người tư vấn đã nói với mẹ mình rằng đến năm 28 tuổi mới xác định thật sự mình có phải là người đồng tính hay không. Mình nghĩ rằng cái tư vấn như vậy là sai, bởi vì đồng tính đã không phải là một căn bệnh, và mình sinh ra mình đã có cái xu hướng tình dục đó rồi. Cho nên việc mà có 28 tuổi hay 18 tuổi hay là trên 30 tuổi hay không thì mình vẫn là người đồng tính thôi, và mình sẽ xác định mình là người đồng tính chứ không phải là có thể thay đổi mình được hay không. Và một cái điều hơi thất vọng là cái kết quả tư vấn nó không có được như mong đợi, mà những cái người tư vấn đó thì chỉ nói là chỉ duy nhất một câu mới là con đã sai rồi, con không có nên như vậy, và cái tình cảm đó chỉ là cái sự lệch lạc và chỉ là cái ngộ nhận thôi, không có đúng. Thật sự khiến mình rất là buồn. Thực tế là sau khi một thời gian dài mình thấy mẹ mình vẫn cứ giữ cái ý định là mẹ mình sẽ tìm cách để cho mình trở thành một người dị tính. Mình nghĩ đây là một tác động của việc tư vấn. Nếu như người tư vấn lúc đó đã khẳng định rằng mình là người đồng tính và không có cách nào để của mình khỏi đồng tính, thì đó mới là kiến thức đúng, và mẹ mình sẽ không có hy vọng và không có làm những một chuỗi hành động sau này. Thật sự thì trong khoảng thời gian gần đây thì Long cũng không có theo dõi gì nhiều, tại vì Long không cần tới những cái vấn đề tư vấn đó nữa. Nhưng mà qua một vài câu chuyện và một vài người bạn thì Long cũng có biết là đối với một vài nhân viên tư vấn thì đối với họ đồng tính vẫn là một cái bệnh. Mà Long hoàn toàn không đồng ý với những cái suy nghĩ đó. Thật sự một người tư vấn phải quan trọng nhất là phải hiểu tâm lý của người khách hàng của mình và cái người mình đang tư vấn. Nhưng mà qua những câu chuyện thì Long cảm thấy họ hoàn toàn không hiểu. Họ chỉ biết quy chụp đồng tính là một cái bệnh. Đối với Long đó là một cái điều không hay chút nào cả. Về cái tình hình tư vấn mà thời điểm đó cho đến bây giờ thì không rõ, nhưng mà ở thời điểm đó thì những người tư vấn thì thực sự không hiểu những cái người mà cần tư vấn. Họ chỉ làm theo đúng cái nhiệm vụ của họ là làm theo giờ hành chính rồi như vậy thôi, chứ không có quan tâm gì đến cái cảm xúc của những người mà nghe những cái sự tư vấn của họ. Cách đây 4 năm thì các dịch vụ tư vấn thì còn kém kiến thức và thiếu.
Nhưng mà hiện tại thì mình cũng không biết là nó có phát triển ra sao, nhưng mà mình thấy các bạn mình cũng thường hay đi và họ cũng cho rằng kiến thức của những trung tâm tư vấn điều đáng lo nhất đó chính là việc họ có kiến thức hay không, và cái cách họ tham vấn với mình để cái hướng đi để mình sống tốt ra sao, đó chính là vấn đề mà mình nghĩ là trung tâm tư vấn hiện nay còn thiếu. Một người tư vấn giỏi về LGBT thì theo Long nghĩ là họ phải biết đặt vị trí của họ vào vị trí của một người họ đang tư vấn. Họ phải hiểu được người đang tư vấn nó cần gì, và cái quan trọng nhất là họ phải biết xóa bỏ đi những cái định kiến về những người trong giới LGBT. Với cái tình hình tư vấn cho LGBT hiện nay thì Aki nghĩ là cần có một cái đội ngũ thật sự hiểu những người LGBT và có những cái kiến thức vững chắc để mà từ đó có thể tư vấn đúng và giúp cho LGBT có thể tự tin và hòa nhập với cộng đồng hơn nữa. Mình mong đợi là họ hãy tự tìm hiểu những kiến thức về người đồng tính nhiều hơn. Để họ muốn tư vấn cho một ai thì họ phải hiểu rõ chủ thể của cái buổi tư vấn đó, họ phải hiểu rõ người đồng tính là như thế nào, thì lúc đó họ mới đưa ra những lời khuyên tốt nhất.